chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Tiệp Đoàn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm một giỏ để cắm hoa, giỏ cắm hoa treo tường các bạn ạ. Các bạn xem thấy hay hãy tặng mình một like và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của các bạn nhé. Đây là giỏ cắm hoa mình vừa hoàn thành nha các bạn. Bây giờ mời các bạn cùng đi xem với mình nhé.
các bạn ơi. Một chiếc giỏ cắm hoa treo tường đã hoàn thành. Chiếc giỏ này được làm bằng giấy. Và các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like và nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Tạm biệt các bạn.